đề ngày lễ phục sinh thì ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn các em cách vẽ một chú thỏ bunny đáng yêu đang ôm một quả trứng phục sinh như thế này. Còn chần chờ gì nữa, chúng ta cùng bắt đầu luôn nào. Một bức tranh đầy màu sắc đã được chị hoàn thành rồi đây. Chúc các em có ngày lễ phục sinh tràn ngập niềm vui bên cạnh những người thân yêu nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các em ở những video sau. Bye bye!